Chào buổi sáng cả nhà. Hôm nay Khanh đang lái cái B6 của Volvo. Thì Khanh muốn chia sẻ với nhà mình một tí về cái động cơ B6 cũng giống như động cơ B5. Thì sẽ có hai động cơ bắt đầu từ chữ B, B6 và B5. Thì B6 hiện tại sẽ được trang bị trên các xe Volvo XC60 phiên bản R-Design cũng giống như phiên bản Inscription. Còn cái động cơ B5 thì sẽ có trên cái S60. Đây là những cái mã động cơ mới. Thì những mã động cơ mới này nó sẽ có đi kèm với lại cái bộ pin 48V. Và nó sẽ khác nhau về mã lực thôi. Động cơ B5 thì nó khoảng 250 mã lực, còn động cơ B6 thì nó 300 mã. Thì đối với động cơ B có bắt đầu từ chữ B thì nó sẽ có công suất nhỏ hơn cái động cơ chữ T, nhưng đổi lại khi mà quý anh chị chạy nó sẽ mượt hơn rất là nhiều. Nó sẽ hướng đến một cái người dùng gọi là tự động hoàn toàn. Các chiếc xe của mình sẽ vận hành mượt hơn, trơn tru hơn và bốc hơn. Nó không có cãi lùi đâu ạ. Nhưng mà một cái mà Khanh muốn chia sẻ với nhà mình đó là vấn đề tắt máy của động cơ ở cái chế độ là dừng động cơ nè. Đó. Tại sao mà Khanh muốn chia sẻ như vậy? Tại vì một số khách hàng là bị cái trường hợp khi đậu xe rồi mình tắt máy, mình đi ra ngoài thì cái xe nó tắt máy, thì người ngồi trên xe sẽ gây ra khó chịu. Thì nguyên nhân tại sao mà đi ra ngoài mà xe nó lại bị tắt máy thì Khanh xin phép giải thích cho nhà mình là ở châu Âu á, thì họ hướng đến cái việc mà tiết kiệm nhiên liệu, tiết kiệm môi trường, bảo vệ môi trường, cũng giống như là hướng đến cái góc độ an toàn. Thì nổ máy nếu không có người tài xế chủ động trên xe thì thực chất nó cũng có một số nguy cơ gì đó về cái việc mà mất an toàn. Chính vì vậy họ gần như hạn chế tối đa cái việc là mất an toàn. Đó. Cho dù đó là tỷ lệ nó cực kỳ nhỏ. Đó là quan điểm của Volvo. Nhưng phong cách và thói quen sử dụng của người Việt Nam mình thì cái này là lại không thích. Đó. Chính vì vậy thì Khanh trong video này Khanh muốn chia sẻ cho nhà mình một cái cách mà để cho mình không bị tắt máy khi đi xuống xe ở động cơ có bắt đầu từ chữ B, đó là B6 và B5. Thì đối với các xe này, khi mà mình chạy có auto hold, có auto hold hay là không có auto hold gì thì nó cũng hoạt động một nguyên tắc giống nhau. Nhưng mà góc độ của Khanh khuyên nhà mình khi mà lái thì nên xài auto hold. Xài auto hold để khi mà mình đi đèn đỏ nè, rồi mình đi xe của nó đường nó hơi kẹt một tí, nhưng mà nó không phải là quá kẹt để mình nhấp nhả, thì nó vẫn còn có đủ thời gian để mình có thể rảnh cái chân, mình không bị mỏi chân, mình không bị kênh cái chân, cũng giống như không phải giữ phanh. Và nhất là không phải về P. Về P là một cái thói quen rất là không hay khi mà đang chạy xe. P chỉ dùng khi nào đậu xe thôi. Đó. Rồi, bây giờ Khanh đang di chuyển và tốc độ nó chậm chậm. Thì lát nữa Khanh sẽ diễn tả lại cái trường hợp mà cái người dùng, quý anh chị dùng bị đi ra ngoài và tắt máy nha. Là do mình khi đối với những cái động cơ này á, mình đi ra ngoài và mình dừng lại, nó đang hiện cái chữ A có dấu mốc nè, màu xanh, mà quý anh chị bấm P trước khi anh chị gỡ dây đai an toàn, trước khi anh chị mở cửa xe, thì nó sẽ bị tắt động cơ. Anh chị nhớ giúp dùm Khanh. Anh chị đậu xe lại, chữ A này nó sáng đèn xanh, mình bấm P, tức là bấm về P trước khi mình mở cửa, trước khi mình tháo dây đai an toàn, thì nó sẽ tắt động cơ. Đó. Thì để không bị tắt động cơ thì mình phải thay đổi cái thói quen đó đi, là trước khi mà mình về P thì mình dỡ dây đai an toàn ra, thì nó sẽ không bị tắt động cơ. Hoặc là mình đã về P rồi thì mình sẽ đệm thêm một tí ga ở trên chân ga. Tại vì lúc mà quý anh chị về P á,
thì cái dòng tua cái hộp số của mình đã bị ngắt ra rồi, thì mình để một tí ga lên để cho cái chữ A này nó tắt đi. Đây, chữ A này nó đang tắt nè. Thì cái xe của mình sẽ vẫn nổ máy. Nhưng góc độ của Khanh thì Khanh khuyên nhà mình nên là dỡ dây đai an toàn trước khi về P để mình an toàn hơn. Đôi khi mình dậm phanh mà mình nhấn P nó không ăn thì lúc đó cái xe mình sẽ chạy ra trước. Như vậy nó cũng lại mất an toàn. Thì cái cách đầu tiên nó sẽ là hay nhất nha. Lát nữa thì Khanh sẽ thực hành lại cái việc mà tắt máy cho nhà mình coi, để nhà mình có thể hiểu rõ hơn. Mà tại sao Khanh chia sẻ với nhà mình là nên dỡ dây đai an toàn hoặc là mở cửa ra luôn trước khi bấm P để không bị tắt máy. Bởi vì đối với các hộp số điện tử, đây, hộp số có cần số điện tử kiểu này, Khanh không nói là cần số cơ nha. Cần số cơ là không áp dụng được nguyên tắc này. Và cần số cơ thì nó cũng không có tắt máy đâu. Rồi, đối với cần số điện tử thì nó có một cái nguyên tắc an toàn của cần số điện tử, đó là khi quý anh chị mở cửa ra tự động nó trả về P luôn. Quý anh chị không cần phải về P. Và khi mà mình dỡ dây đai an toàn ra thì nó cũng tự động kéo phanh tay điện tử luôn. Đó là một cái rất là hay và rất là hữu dụng của hệ thống hộp số điện tử, mà giúp cho mình an toàn hơn, tránh được những cái rủi ro. Thì mình nên tận dụng. Thì khi mà mình tận dụng như vậy thì quý anh chị chạy xe mình sẽ không bị tắt máy. Mình sẽ thay đổi thói quen. Một cái thói quen nó rất là tiện hơn và giúp cho mình lái xe sẽ không bị khó chịu. Bây giờ Khanh tấp vô một tí để Khanh cho nhà mình coi là cái chữ A khi Khanh đậu lại là nó sẽ sáng đèn lên. Đây. Đó. Bây giờ nè nhá, Khanh bấm chữ P trước, bấm chữ P về P. Rồi, Khanh dỡ dây đai an toàn ra, mở cửa ra thì xe nó sẽ tắt máy. Đó, quý anh chị thấy không ạ? Đó. Để tránh trường hợp này thì giống như Khanh nói với nhà mình đây, mình phải đề máy lại. Để tránh trường hợp này thì trước khi mà mình gọi là về P thì mình phải là rồi, để tránh trường hợp tắt máy thì khi mà mình đậu lại rồi, chữ A này sáng đèn, dỡ dây đai an toàn ra, tự động nó mất. Đó, anh chị thấy không ạ? Cái thói quen này cực kỳ an toàn. Và khi mà mình mở cửa ra, đang còn chữ D nha, mở cửa ra nè, nó về P luôn, cần số về P luôn. Đấy, cần số về P luôn nè. Cần số điện tử nó sẽ tự động về P. Một cái cách thứ hai nữa mà Khanh chia sẻ, Khanh ưu tiên khuyến khích nhà mình sử dụng cách này nha. Rồi, một cái cách nữa là Khanh đậu lại nè. Rồi, một cái cách nữa mà Khanh khuyên nhà mình, đó là khi mà nó hiện ra màu xanh này nè, rồi mình bấm P, giống như một cái thói quen hàng ngày của anh chị, bấm P rồi mình đệm chân ga một tí là tự động cái chữ A nó mất đi. Đó, thì khi mà anh chị đi ra ngoài, mở cửa rồi đi ra ngoài thì nó sẽ không bị tắt máy. Đây là hai cái cách mà giúp cho nhà mình không bị tắt máy khi đi xuống xe. Và Khanh khuyến khích mình sử dụng cách đầu tiên để an toàn nhất và không bị quên trong trường hợp là mình bấm chữ P nó chưa tới. Có nghĩa là bấm chưa tới, nó không đủ độ để mình gọi là chuyển về P á. Mình bấm nhiều khi mình bấm hơi hời hợt, bấm hơi hời hợt nè. Đó, bấm chưa ăn. Đó, như vậy nó sẽ mất an toàn, lúc đó nó còn số mà. Rồi, cảm ơn cả nhà đã theo dõi các video của Khanh. Một cái chia sẻ nho nhỏ để cho nhà mình có thể gọi là vận hành cái chiếc xe
hay hơn, thay vì cảm thấy nó phiền phức. Bye bye và xin hẹn gặp lại ạ.